Hey, xin chào anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Dùng sĩ quan nào cho các đơn vị tiêm kích? Đây là một trong số những câu hỏi mà mình nhận được rất nhiều trong các buổi livestream. Mặc dù là mình đã có những video clip về hướng dẫn chọn sĩ quan và các sĩ quan tốt cho các đơn vị tiêm kích, nhưng có lẽ mình nên làm một video khác cho bản 9.1 này để anh em chúng ta cũng có thể tham khảo. Ok. Rồi, để cho cái video này nó dễ hình dung và nó dễ tiếp cận đối với tất cả mọi người thì mình có làm một slide để anh em tiện theo dõi nhé. Tên slide này có tên là các sĩ quan phổ biến dành cho các chiếc tiêm kích. Ok. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu lần lượt từ việc là điểm danh lại những sĩ quan mà có thể triển khai được trên các đơn vị tiêm kích mà khá phổ biến đối với rất nhiều anh em. Trong số những danh sách mà các bạn đang được nhìn thấy ở đây sẽ không có hai sĩ quan là phù thủy và cứu tinh bầu trời. Bởi vì phù thủy vừa rồi có một đợt làm lại cho nên là nhiều người không có xu hướng chọn cô nàng này. Và anh chàng cứu tinh bầu trời thì theo mình quan sát là anh ta dường như không được sử dụng nhiều ở trên chiến trường. Và cái anh chàng thứ ba là đôi cánh hắc sắc. Đây là một sĩ quan dành cho những người chơi nạp tiền ở trong quầy rượu đặc biệt. Nó không dành riêng cho các người chơi là free to play, mà video clip này mình đang tập trung chủ yếu dành cho những người chơi free to play là chính. Thì chúng ta nên lựa chọn những sĩ quan nào trong số các sĩ quan đang xuất hiện ở trên màn hình. Thế thì mình có làm một cái bài bình chọn ở trên trang cộng đồng của Hash Game and Friends. Thì có rất nhiều lượt tham gia bình chọn, và mỗi một lượt bình chọn thì sẽ tìm ra xem sĩ quan nào là sĩ quan mà số lượng người chơi ở trong cộng đồng của mình được dùng nhiều nhất dành cho các chiếc tiêm kích. Và mình căn cứ vào cái tỷ số đó để làm ra cái video clip này và minh họa cho anh em. Bởi vì đây chính là cái xu hướng mà mình nghĩ rằng hầu như những game thủ nào ở trong trò chơi game Warpath này cũng dường như cũng sẽ lựa chọn những sĩ quan này là những sĩ quan dành cho tiêm kích đầu tiên khi mà họ có khả năng đầu tư cho không quân. Ok, thì theo cái biểu đồ này các bạn có thể nhìn thấy anh chàng cánh kiếm là một trong số những sĩ quan được sử dụng nhiều nhất trong số danh sách mà mình đã đưa ra để mọi người lựa chọn. Và xếp thứ hai là cô làng xà vương, một trong số những sĩ quan mới xuất hiện ở trong các bản cập nhật tới đây. Ngoài ra thì các sĩ quan tiếp theo là sao chổi kim ngân và bóng ma địa cực là hai sĩ quan ở vị trí thứ 3 và vị trí thứ 4. Ngoài ra thì cuối cùng là hai sĩ quan của thế hệ thứ nhất là chim ưng cộng với đôi cánh tự do, thì không có rất ít người chơi lựa chọn hai sĩ quan này. Đó, thì hy vọng là cái biểu đồ này nó sẽ giúp các bạn dễ lựa chọn hơn trong việc định hướng xây dựng cái sĩ quan dành cho không quân của mình. Rồi phần tiếp theo thì mình sẽ điểm qua tại sao mọi người lại lựa chọn nhiều hơn vào hai cái sĩ quan này. Thứ nhất là cô nàng nữ xà vương. Cô nàng này sở hữu một bộ kỹ năng thiên về phòng thủ rất là lớn. Kỹ năng của cô có thể tăng cường độ bền lên đến 20% và kháng lên đến 10%. Ngoài ra thì cứ mỗi lần bị tấn công thì cô có khả năng bật một lớp khiên có hệ số 500 lên. Và tăng thêm cái phần kháng sát thương thêm lên đến tối đa là 50% kháng. Điều đó có nghĩa rằng cô càng tồn tại lâu ở trong giao tranh thì cái khả năng tăng cường về kháng của cô nhận được càng nhiều. Ok. Anh chàng thứ hai là cánh kiếm. Đây là một sĩ quan thiên về tấn công. Đó, nó bù đắp lại được cái nhược điểm của cô nàng nữ xà vương. Khi anh chàng này có thể tăng cường lên hỏa lực thêm 20%, sát thương thêm 20% nữa, đồng thời tăng khả năng nghênh kích lên đến 25%. Ngoài ra thì đây là một trong số những sĩ quan dành cho tiêm kích có khả năng gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 1100 cho mỗi viên đạn anh ta bắn ra. Một trong số những lựa chọn rất tốt trên không. Ok.
Đó, thì khi mà các bạn lựa chọn hai sĩ quan này thì đối với mỗi một chiếc tiêm kích chúng ta sẽ có một phong cách xây dựng các kỹ năng học tập khác nhau. Cái này nó phụ thuộc vào việc bạn lựa chọn tiêm kích nào. Thì chúng ta đang có 3 đơn vị tiêm kích của 3 phe khác nhau. Với cái phe màu vàng là đơn vị phe của Nga hay còn gọi là đảng trật tự thì nó sẽ chuyên về độ cơ động, cho nên là cái vấn đề học tập các skill nó cũng sẽ khác. Tiêm kích của phe xám, phe sư đoàn tiên phong hay anh em hay gọi là phe Đức là chúng ta sẽ có cái chỉ số nghênh kích cao hơn so với hai đơn vị còn lại. Tiêm kích của phe Liên minh tự do hay là phe Mỹ hay là màu xanh, chúng ta sẽ có phần hỏa lực cao hơn so với hai chiếc tiêm kích còn lại. Dựa trên cái đặc trưng này thì chúng ta nên học tập các kỹ năng sĩ quan làm sao tập trung tối đa hóa lợi ích của từng đơn vị tiêm kích thì nó sẽ tốt nhất. Còn ngoài ra thì bạn có thể tùy mình học, tùy các bạn học tập các skill khác nhau. Nhưng dưới đây là một vài cái gợi ý để bạn có thể tham khảo cho cái trò chơi nó dễ dàng hơn nhé. Rồi, trước tiên là bộ học tập skill dành cho tiêm kích của Nga hay là đảng trật tự. Thì chúng ta có hai cái trường phái. Một là các bạn sẽ học các skill về tấn công kèm thêm các skill về phòng thủ. Đó, thì đây là những skill mà mình recommend dành cho tất cả mọi người. Chúng ta có thể lựa chọn một trong các skill này để học. Hai skill ở bên dưới được đánh dấu màu vàng, nhưng mà các bạn nhìn thấy là hai skill mà mình nghĩ là nên có dành cho các chiếc tiêm kích của đảng trật tự. Trong đó cái skill tăng về độ cơ động lên đến 20% của phù thủy rất tốt. Nó khiến cho các đơn vị tiêm kích của đảng trật tự này có khả năng cơ động rất cao, né tránh rất nhiều, và từ đó có khả năng tăng cường độ bền cao hơn ở trên chiến trường nhé. Ngoài ra thì cái skill cân bằng của anh chàng ngôi sao đăng lên nó có thể giúp tăng sát thương một chút và tăng kháng sát thương lên một chút nữa, rất là tuyệt vời nhé. Đối với các chiếc tiêm kích của sư đoàn tiên phong hay là của Đức thì chúng ta sẽ thiên về chỉ số nghênh kích nhiều hơn. Trong đó thì mình khuyến cáo các bạn có thể lựa chọn hai cái skill tăng chỉ số nghênh kích của ngôi sao của sao chổi kim ngân và cứu tinh bầu trời. Nó có thể tăng chỉ số nghênh kích của đơn vị tiêm kích Đức lên đến 70%, một cái con số rất là lớn. Thế thì như hình ở trên bảng thì các bạn đã có 3 slot học skill rồi. Ngoài ra slot cuối cùng thì các bạn học thêm một skill liên quan đến phòng thủ nữa. Ví dụ như của phù thủy là kháng sát thương 15%. Hoặc nếu như chúng ta muốn kháng các pháo phòng không hoặc là các đơn vị xe tăng hạng nhẹ thì chúng ta có thể học thêm cái kỹ năng tăng kháng lên 30% của anh chàng hỏa ngục, một cái con số rất là lớn. Còn nếu không thì để một bài an toàn thì các bạn cứ tăng cường về độ bền là 30% của bóng ma địa cực, rất là tốt nhé. Và cuối cùng là bộ skill dành cho các chiếc tiêm kích của Liên minh tự do. Thì Liên minh tự do là nó có hỏa lực rất lớn, cho nên là mình sẽ khuyến cáo các bạn học một skill hỏa lực của đôi cánh tự do, nó tăng lên 30% hỏa lực. Còn ngoài ra thì các bạn có thể lựa chọn những skill khác. Cái này thì nó giống như các đơn vị cái phần học tập kỹ năng sĩ quan của tiêm kích của đảng trật tự. Ngoài ra thì cũng có một số cái lối chơi nữa là các bạn có thể học tập các skill tăng tốc độ bay hành trình của các chiếc tiêm kích của chúng ta. Đó là một trong số những lựa chọn mình thấy cũng khá là đáng giá ở trên bầu trời, bởi vì bay nhanh thì mình sẽ thoát được giao tranh nhanh, hoặc là mình sẽ đuổi bắt được đối thủ nó tốt hơn. Từ đó nó sẽ bổ trợ cho cái kỹ năng đặc biệt của anh chàng cánh kiếm, nó sẽ rất là tốt nhé. Thì trên đây là một vài cái gợi ý dành cho các bạn trong việc lựa chọn không quân ở bản 9.1 dành cho những người mới, để chúng ta có thể cân nhắc được định hướng các cái sĩ quan mà mình sẽ nâng cấp và mình sẽ học skill cho cái cuộc chơi ở trên Warpath nó dễ dàng hơn. Rồi, cuối cùng là cảm ơn các bạn đã xem video clip này. Nếu như các bạn thấy hay thì xin các bạn một like, share và follow cái channel của mình để có thể nhận được thêm nhiều các video clip khác nữa nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.